Cảm ơn quý vị đã trở lại với chương trình tin tức cộng đồng của tuần này. Và để tiếp theo phần 2, phần 1 của chúng tôi có mời một vị khách, đó là từ Sở Cảnh sát của thành phố Garden Grove, đó là ông Brian Sprout, đến để chia sẻ những thông tin về Sở Cảnh sát, và đặc biệt là buổi lễ tưởng niệm những cảnh sát hy sinh vì công vụ trong suốt thời gian qua của thành phố Garden Grove sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 5 2022 từ 5 giờ đến 6 giờ chiều tại trước trụ sở cảnh sát của thành phố Garden Grove nằm trên đường Acacia và góc đường Euclid. Và trở lại với chương trình thì mời I would like to ask you a little bit about the recruiting of the police officer. And we know that the city of Garden Grove growing, and we need more police officers, especially police officers to be able to speak multi languages, right? Because Absolutely. of our community, city of Garden Grove very diverse. We do have the Vietnamese American community, we have Latino community, we have Korean community as well. So in order to have a police officer be able to speak another language is very helpful, because that's how we build bridges. So can you share with us a little bit about what opportunities the city of Garden Grove in terms of recruitment? Absolutely. Right now, we're actively hiring police officers and police recruits. What that means is officers from other departments can lateral to the departments. And we also recruit. It means we'll sponsor somebody to go through the police academy, so they'll get paid while they go through the academy and graduate and then become an officer. One of the things we look for are people that grew up in the community in Garden Grove. The best way, or the best officers, are going to be people who can connect to the community, who grew up in the community and really know the people. And normally they'll have, their heart will be in it more to want to help the community because it's where they grew up. So there's a lot more pride taken in being able to be an officer in the community that you grew up in, and that's why many of us became officers, is we wanted to basically go back to our communities that we grew up in and make a difference. So Yeah. Dạ vâng, ông Brian Stroud vừa mới chia sẻ là bên sở cảnh sát lúc nào cũng cần người, và hiện trong giai đoạn này họ đang tuyển những người police recruit cũng như là những người police officer để mà có thể tới gia nhập vào đội ngũ sở cảnh sát Garden Grove. Cái điều kiện mà họ cũng rất là mong ở những cái người tham gia đó là những cái người đó có thể trưởng thành lớn lên ở tại thành phố mình, tại vì cái đó nó rất là có ích cho bên sở cảnh sát. Họ có cái connection, họ có những cái tấm lòng là để mà give back to the community và giúp lại những cái người sống ở trong cộng đồng này. Bởi vì cộng đồng của mình là một cái cộng đồng đa văn hóa, thì khi mà mình có những người cảnh sát viên có thể nói được ngôn ngữ ngoài tiếng Anh ra, thì ngôn ngữ giống như là tiếng Đại Hàn, tiếng Việt hoặc là tiếng Spanish cũng rất là có thể giúp ích cho người dân. Khi mà chúng ta nói hồi nãy ông Brian có nói là có hai loại, khi mà mình mướn những cảnh sát đó có hai loại, một cái là lateral với một cái là police recruiter. Thì cái police lateral có nghĩa là những người đang làm cảnh sát ở những thành phố lân cận hay những nơi khác có thể sẽ mời đến để mà làm việc cho thành phố Garden Grove, tức là chuyển thôi. Nhưng mà cái police recruitment đó là cái ở dạng là những người sẽ được gửi đi học ở trong học viện cảnh sát và được trả tiền lương trong khi đi học, và sau khi đi học tốt nghiệp rồi sẽ trở ra và làm cảnh sát viên cho thành phố Garden Grove. Nó là hai loại khác nhau. Cho nên cái mà ông cũng chia sẻ là ông cũng rất là cần những người đang sinh ra hay là đang sinh sống tại cộng đồng, thì những người đó sẽ biết thông hiểu cái văn hóa, thông hiểu cái sự cần thiết, những cái issue, những cái điều mà của cộng đồng đang cần, thì những người đó sẽ có thể làm một cảnh sát viên rất là tốt. Để mà tại vì mình thông hiểu được cái ngôn ngữ, mình hiểu được cộng đồng của mình đã lớn lên và những người dân trong cộng đồng cần cái mình care và mình love, đúng không? Mình đó là cái rất là quan trọng. And can you share a little bit about police recruiting, that where you just like you say, you send the police, you send the person to the police academy. Correct. Yes. They go through training. How long the training going to be? And during those training, they get paid for, right? Correct. Yes. So there's the hiring process. I'm one of the background investigators too. So I investigate part of the backgrounds for people. Once they're hired, we'll send them to a 6-month academy, which is 5 to 6 days a week. That trains on academics for learning the laws,
how to use the weapons that we use, such as firearm, and also anything related to the job. So once you're graduated the police academy, you can go onto the street and know the basics, foundations of how to be a patrol officer and patrol the streets. And then after the graduate from police academy and then joining the police force of City Garden Grove, how long do they have like under intern like training? Yes, so they call them a field training officer, and you'll go through that for approximately 3 to 4 months. You'll have 4 separate training officers, each of which you'll be with for 4 weeks at a time. So you'll get different aspects of the job based on your training officer's experience. You'll also work different shifts, so you might work during a weekday during the day, and then another month with a different training officer on night shift during the weekend. So you get to see all different aspects of the police work at different times of the day and different days during the week. And once you're off of that, then you get to be on your own as a police officer. Okay. Wow. That's a long process. Yeah. So, dạ thưa quý vị, là ông Brian Straubel chia sẻ đó, một người khi mà muốn trở thành cảnh sát đó thì ông trước hết là phải qua cái kiểm tra cái background, lý lịch, đúng rồi, kiểm tra lý lịch, xong rồi họ sẽ được đi training để đi học về cảnh sát, học trong vòng 6 tháng. Đúng rồi. và được nhận lương. Sau đó thì ở đó thì họ sẽ học những cái việc thao tác chính để mà làm một người cảnh sát sau này, đó là giống như sử dụng những cái vũ khí, rồi học về những cái ngành, những cái gì về luật lệ của bên cảnh sát. Và sau khi mà họ ra trường, họ có thể thành field officer, giống như họ làm việc với lại một người khác. Nói chung là lấy kinh nghiệm thực tập cảnh sát. Dạ, đúng rồi, chứ mà ra cảnh sát rồi, mình ra trường học viện cảnh sát rồi thì họ phải qua một cái 3 tháng đến 4 tháng làm thực tập viên. Thực tập trước, xong rồi khi mà họ nhuần nhuyễn rồi họ thì mới có trở thành một cảnh sát thực thụ. Dạ, đúng rồi. Và có nghĩa là cái process có thể là so the whole process from 6 months in the academy, 3 or 4 months in the field training, it's gonna take maximum of the year. Correct. To be officially on himself, by himself or herself, right? Correct. Cái là nói chung là quá trình của thời gian trước khi để trở thành một cảnh sát thực thụ thì có thể mất từ coi như là tối đa 1 năm. Cũng không đến nỗi. But 1 năm isn't bad. But a lot of training, I know, like a lot of physical training, and I know like it's a lot. Do you think we qualify? Absolutely. That's what the training for. Is it based on height and like how tall you need to be? No, anyone. Yeah. Oh, I see it. But if you pass the background and physical tests and agility tests, or all that, there's all different size officers, all different cultures. So, quick question. So, a lot of people are gonna be have a questions like, okay, when you go to academy, you get paid. Yes. Then once you graduate when you graduate from the academy and you become a field officer, does the pay get increased or the same pay as you go to the academy? Yes. So your first 5 years, there's about 7 to 8 different pay steps. Okay. And you'll get one increase once you graduate the academy. Once you get off of the field training program, there's a probationary period that's higher. That's about 18 months. Okay. So once you're off the probationary, you'll get another raise, and then they come 6 months to a year after that until you get to, they call it, the top step of pay, which is about anywhere between 5 to 8 years into the job, depending on your background and any type of degrees you might have. Okay. So, that's very good. That's a lot of opportunity there, actually. Very much. Khi mà một người cảnh sát họ mới ra trường á, thì khi mà họ làm field officer, cái lương của họ khác, và khi mà họ được làm một cảnh sát thực thụ, cái lương của họ khác. Và trong cái thời gian đó thì mỗi năm họ có sau khi mà họ pass cái probation, giống như là 18 tháng. Và 18 tháng thử việc đó, thì họ cũng sẽ được một cái mức lương khác. Thì trong cái khi mà join cái Garden Grove Police Department, họ có những cái step, mình kêu là cái step là những cái mức lương khác nhau. Khi mà mình làm nhiều hơn thì họ sẽ trả theo mình, giống như cái kinh nghiệm của mình dày dặn hơn thì họ sẽ tăng nhưng lên cho mình. Nhưng mà có một điều là hồi nãy ông Brian Straubel có nói là nếu mà trong suốt từ 5 năm đến 8 năm để mình nhảy lên cái mức độ lương cao á, thì nếu mà có tùy theo là khi mà có những cái văn bằng nữa, những cái chứng chỉ. Nếu mà trong suốt thời gian làm cảnh sát học những cái chứng chỉ hay có những thêm văn bằng, thì đó là một cách để mình giúp cho mình nâng cái tiền lương, cũng giúp mình nâng cấp lên. That's good. About I just share about the as you mentioned is during the years, and if you have additional certifications or a degree, then would helping to raise to jump to the next step, right? Yes, absolutely.
You know, I know that it's like I know when we were joking about if we can apply to go to the academy, I noticed that there are quite a few Vietnamese American police officers have been working in a police department. I just didn't have a chance to meet with them, but I can tell by their last name. So I feel like, you know, people that people in the communities start like getting a lot of young people interested in law enforcement. Dạ vâng. Thank you so much. We actually our time has up. So would you like to say a few words to the audience? Very honored to be here. We love this community. We hope that the community can reach out to us, our police department, more, and we look forward to working with our council and with the community and making Garden Grove a better city. Christy. Dạ vâng, xin cảm ơn chị phó thị trưởng cũng như là đài VNATV. Dạ vâng, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Nếu quý vị muốn biết thêm chi tiết về làm sao mà có thể làm apply cái coi như làm cảnh sát viên cho thành phố Garden Grove, quý vị có thể lên trang nhà ggcd.org để mà biết thêm tin tức hoặc liên lạc cô Christy. Và một lần nữa cảm ơn quý vị theo dõi chương trình và chúc quý vị một ngày thật an lành và thật hạnh phúc. Hẹn gặp quý vị lại lần tới. Xin cảm ơn.